Có những tin tức mà chỉ cần đọc tiêu đề thôi, người ta đã phải dừng lại vài giây để tự hỏi có nhầm lẫn hay không. Và câu chuyện Mỹ mở một chiến dịch vào Venezuela, bắt giữ tổng thống nước này và tuyên bố điều hành đất nước này tạm thời chính là một tin như vậy. Chỉ trong vòng vài giờ đồng hồ, trật tự của một đất nước tại Nam Mỹ đã bị đảo lộn. Một tổng thống đương nhiệm bị đưa lên tàu Mỹ, một siêu cường tuyên bố sẽ điều hành một quốc gia có chủ quyền, còn cả thế giới thì bước vào một trạng thái thật không thể tin nổi. Vậy thì cụ thể những điều gì đã diễn ra? Theo thông tin được phía Mỹ công bố, chiến dịch quân sự nhằm vào Venezuela không phải là một quyết định bột phát. Nó đã được chuẩn bị trong nhiều tháng với sự tham gia của không quân, hải quân, trực thăng đổ bộ và các cơ quan tình báo. Khi chiến dịch bắt đầu, hơn 100 máy bay đã đồng loạt cất cánh từ nhiều căn cứ khác nhau trên đất liền và trên biển, tạo ra một mạng lưới dày đặc bao trùm không phận của Venezuela. Thủ đô Caracas của Venezuela đã hoàn toàn bị động ở trong đêm. Khi phần lớn người dân còn đang ngủ thì trực thăng của quân đội Mỹ đã tiếp cận khu nhà ở của Tổng thống Venezuela, ông Nicolás Maduro. Cuộc đột nhập diễn ra cực nhanh, gần như không để lại khoảng trống để phản kháng đáng kể. Và chỉ hơn 2 tiếng sau, lực lượng Mỹ đã rút đi, mang theo ông Maduro và vợ, đưa họ lên tàu chiến USS Iwo Jima rồi rời khỏi lãnh thổ Venezuela. Đây là một trong những cuộc tấn công quen thuộc theo phong cách của nước Mỹ. Một chiến dịch được thiết kế để không biến thành chiến tranh toàn diện, nhưng đủ mạnh để làm tê liệt bộ máy quyền lực. Vì sao Mỹ lại bắt ông Maduro? Theo tuyên bố của Bộ Tư pháp Mỹ được các nguồn dẫn lại, việc bắt giữ Tổng thống Venezuela, ông Nicolás Maduro không được mô tả là một hành động quân sự thuần túy, mà là một hành động thực thi pháp luật. Mỹ khẳng định ông Maduro bị bắt theo quyết định truy tố của Tòa án Liên bang Nam New York, nơi các công tố viên Mỹ đã theo đuổi hồ sơ chống lại ông trong nhiều năm. Một lý do quan trọng nhưng ít được nhắc đến, Mỹ từ lâu đã không công nhận ông Maduro là tổng thống hợp pháp của Venezuela. Họ không thừa nhận tính chính danh của ông. Và khi đã không công nhận một người là nguyên thủ hợp pháp, thì người đó sẽ không còn được hưởng đầy đủ quy chế bảo hộ của một tổng thống đương nhiệm. Với họ, ông Maduro là một bị can hình sự, bị cáo buộc liên quan đến những hoạt động buôn bán chất cấm xuyên quốc gia, bảo trợ các tổ chức tội phạm và gây thiệt hại trực tiếp cho an ninh của Mỹ. Thậm chí từng đi kèm với mức treo thưởng hàng chục triệu đô la Mỹ cho thông tin dẫn đến việc bắt giữ ông. Nói cách khác, Mỹ đã đặt vụ việc vào khung pháp lý nội bộ của họ, chứ không phải là khung quan hệ ngoại giao giữa hai quốc gia. Trong các phát biểu chính thức, Mỹ liên tục nhấn mạnh đến cáo buộc rằng ông Maduro và một số nhân vật cấp cao trong chính quyền Venezuela đã tiếp tay cho các mạng lưới buôn bán chất cấm, đưa cocaine từ Nam Mỹ sang Mỹ. Tuy nhiên, từ lâu phía Venezuela đã bác bỏ hoàn toàn những cáo buộc này. Sau chiến dịch quân sự này thì ông Donald Trump đã xuất hiện trong cuộc họp báo tại Mar-a-Lago. Và chính tại đây thì ông đã tuyên bố rằng nước Mỹ sẽ điều hành Venezuela cho tới khi quá trình chuyển giao quyền lực được thực hiện một cách an toàn và đúng đắn. Ông Donald Trump cho biết các quan chức cấp cao như Ngoại trưởng và Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ sẽ phối hợp với một nhóm làm việc để quản lý tình hình tại Venezuela, đồng thời làm việc với người dân nước này. Nhưng điều đáng chú ý là chúng ta không có mốc thời gian cụ thể. Không ai biết giai đoạn điều hành này sẽ kéo dài bao lâu, 1 tháng, 1 năm hay là nhiều năm. Vậy, tại sao lại là Venezuela? Hãy dở bản đồ ra. Để hiểu câu chuyện, ta phải quay ngược với bản đồ thế giới và bản đồ của Venezuela. Venezuela chắc chắn rồi, không phải là một quốc gia nhỏ bé, ít tên tuổi. Nước này sở hữu trữ lượng dầu mỏ đã được xác nhận là lớn nhất hành tinh, vượt cả Ả Rập Xê Út. Trong nhiều thập kỷ, dầu mỏ là xương sống, là sống còn của nền kinh tế Venezuela, cũng là thứ khiến nước này luôn nằm trong tầm ngắm của nhiều cường quốc. Dưới thời của ông Maduro, ngành dầu mỏ Venezuela đã rơi vào khủng hoảng nghiêm trọng vì quản lý yếu kém, tham nhũng và những lệnh cấm vận nặng nề từ Mỹ. Các giếng dầu xuống cấp, cơ sở hạ tầng bị hư hỏng, sản lượng sụt giảm thảm hại. Và đây có thể sẽ là một cơ hội để các công ty dầu mỏ Mỹ đầu tư vào Venezuela trong tương lai, chi hàng tỷ đô la Mỹ để sửa chữa hạ tầng và đưa dòng tiền quay trở lại. Nói một cách đơn giản thì nếu Venezuela thay đổi chính quyền thì luật chơi dầu mỏ tại quốc gia này cũng sẽ thay đổi. Khi mà chúng ta có thêm một yếu tố là dầu mỏ được đặt lên bàn cân thì mọi lý do đều đã trở thành thứ yếu. Nhưng tại sao năng lực quân sự của Venezuela ở mức nào mà bị vô hiệu hóa một cách đơn giản như vậy? Khi phía Mỹ tuyên bố rằng chiến dịch quân sự ở Venezuela diễn ra hoàn hảo, không có binh sĩ Mỹ nào thiệt mạng, không có thiết bị và năng lực quân sự Venezuela đã bị vô hiệu hóa hoàn toàn. Điều đó nghe rất giống thông điệp trong những cuộc họp báo quân sự. Nó gọn gàng, dứt khoát, tạo cảm giác rằng mọi thứ đã kết thúc. Nhưng trong thực tế những cuộc can thiệp quân sự, những tuyên bố như vậy luôn cần được hiểu một cách rõ ràng. Trước hết cần nói rõ một điều,
Quân đội Venezuela không phải là một lực lượng mạnh theo tiêu chuẩn toàn cầu. Họ chắc chắn rồi không thể so sánh với quân đội Mỹ hay thậm chí với nhiều nước khác. Tuy nhiên yếu không có nghĩa là không có khả năng phản kháng. Venezuela vẫn có quân đội chính quy, vẫn có phòng không, vẫn có lực lượng dân quân trung thành và quan trọng hơn, họ có lợi thế sân nhà. Quân đội Venezuela, tức là lực lượng vũ trang quốc gia Bolivar Venezuela, trong nhiều năm qua được tổ chức theo mô hình phòng thủ chiều sâu. Điều đó có nghĩa là họ không cần đặt toàn bộ sức mạnh vào việc đánh trả trực diện một siêu cường, mà tập trung vào khả năng tồn tại sau khi đòn đánh đầu tiên. Họ phân tán lực lượng, phân tán kho tàng, đặc biệt dựa vào nhiều yếu tố khác. Khi Mỹ tiến hành một chiến dịch quân sự đặc biệt trong đêm, điều bị tê liệt đầu tiên thường không phải là toàn bộ quân đội mà là chuỗi chỉ huy. Những trung tâm chỉ huy bị đánh trúng, hệ thống thông tin bị gây nhiễu, lãnh đạo cấp cao bị bắt và bị cô lập. Trong vài giờ, thậm chí là trong vài ngày đầu, quân đội nước bị tấn công có thể rơi vào trạng thái hoang mang, không biết nghe lệnh ai và không biết phản ứng như thế nào. Nhưng điều đó không đồng nghĩa với việc toàn bộ sức kháng cự biến mất. Lịch sử cho thấy rõ ràng, nhiều quốc gia bị đánh gục rất nhanh ở cấp trung ương nhưng lại không sụp đổ hoàn toàn. Bởi sau khi chuỗi chỉ huy trung tâm bị phá vỡ, các đơn vị địa phương, các nhóm dân quân, thậm chí là những cá nhân khác vẫn có thể tự phát hành động. Những lực lượng này không đủ sức phản công theo kiểu chính quy, nhưng cũng đủ để gây bất ổn, gây tiêu hao và tạo cảm giác rằng cuộc chiến chưa hề kết thúc. Một điểm nữa rất quan trọng nhưng thường bị bỏ qua trong các tuyên bố chiến thắng sớm, đó là chưa có bất kỳ đánh giá độc lập nào về thiệt hại thực tế. Hiện tại thì chưa ai biết chính xác có bao nhiêu cơ sở quân sự, bao nhiêu cơ sở hạ tầng, không biết có bao nhiêu dân thường bị ảnh hưởng trực tiếp hay gián tiếp hay không, và càng chưa ai đo được tác động tâm lý đối với một nơi đã vốn khủng hoảng suốt nhiều năm qua. Trong các cuộc can thiệp quân sự trước đây của Mỹ, từ Trung Đông cho đến Bắc Phi, có một quy luật được lặp đi lặp lại. Hậu quả thực sự không xuất hiện ngay trong tuần đầu tiên. Ban đầu mọi thứ thì rất trật tự, nhưng sau vài tuần, vài tháng, những vấn đề mới bắt đầu lộ ra. Đó là tâm lý, đó là những nhóm chống đối, những sự phản kháng. Chính những thứ này mới là thách thức lớn nhất, chứ không phải là các đơn vị quân đội chính quy đã bị đánh tan trên giấy tờ. Nói cách khác, chiến dịch quân sự của Mỹ đã kết thúc trên bản đồ tác chiến, nhưng mà cái cuộc khủng hoảng an ninh ở Venezuela thì hình như mới chỉ bắt đầu. Và đây chính là điểm khiến nhiều chuyên gia quốc tế lo ngại nhất, bởi những cuộc chiến khó khăn nhất thường không diễn ra trên không trung mà diễn ra ở trong lòng của một đất nước, diễn ra trong lòng xã hội, âm thầm, kéo dài và rất khó kiểm soát. Vậy thì sau tất cả những chuyện đó, thế giới phản ứng như thế nào? Ngay sau khi tin tức lan ra, Liên Hợp Quốc đã lên tiếng. Tổng thư ký Liên Hợp Quốc ông Antonio Guterres bày tỏ sự lo ngại và cho rằng đây sẽ tạo ra một tiền lệ nguy hiểm và làm xói mòn những nguyên tắc cơ bản của luật pháp quốc tế. Nga cũng không im lặng và Trung Quốc cũng lên tiếng. Nga và Trung Quốc đều đã có những lợi ích kinh tế sâu rộng tại Venezuela, đặc biệt trong lĩnh vực dầu mỏ và hạ tầng. Vì vậy thì phản ứng của phía Nga và Trung Quốc cũng gắn chặt với những lợi ích chiến lược. Thế giới bắt đầu chia rẽ và mỗi sự chia rẽ như vậy đều làm tăng nguy cơ đối đầu lớn hơn trên hành tinh này. Theo Hiến chương Liên Hợp Quốc, chủ quyền quốc gia là nguyên tắc bất khả xâm phạm. Một quốc gia không được phép sử dụng vũ lực chống lại quốc gia khác trừ khi có nghị quyết của Hội đồng Bảo an hoặc hành động tự vệ trước mối đe dọa trực tiếp. Và trong trường hợp này thì không có nghị quyết nào cho phép một bên nào tấn công và bắt giữ tổng thống của nước khác. Còn với người dân Venezuela, có lẽ câu hỏi lớn nhất của họ bây giờ không phải là ai đúng ai sai, mà là cuộc sống của họ sẽ ra sao trong những ngày tới. Một đất nước đã khủng hoảng suốt nhiều năm, giờ lại rơi vào trạng thái bất ổn nghiêm trọng hơn. Trong ngắn hạn, có thể sẽ có hy vọng rằng nền kinh tế được mở cửa, dầu mỏ được khai thác trở lại, lạm phát sẽ giảm, nhưng cũng có nguy cơ phản kháng, chia rẽ xã hội sâu sắc hơn. Bất kỳ một sự can thiệp nào bên ngoài cũng đều tạo ra những vết nứt khó hàn gắn trong lòng xã hội Venezuela. Và nếu tiền lệ này xuất hiện thì không biết thế giới sẽ như thế nào nữa. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.